Hello, xin chào mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh Ngày Thường của Hổ. Hôm nay thời tiết khá là oi bức. Vì vậy bữa tối mình sẽ nấu món canh rau ngót với giò sống để giảm nhiệt. Mọi người hãy cùng theo chân mình vào bếp nhé. Đầu tiên mình sẽ đi rửa rau ngót. Trong quá trình rửa để sạch bụi bẩn đất cát thì mình vò nhẹ rau ngót để tí nấu canh cho ra nước được ngọt. Sau đó mình sẽ thái và băm nhỏ một củ hành khô. Tiếp theo, mình sẽ dùng một chút dầu ăn để phi thơm hành khô. Khi hành khô đã được phi thơm vàng thì mình sẽ cho một chút nước vào. Sau đó mình nêm vào một chút gia vị gồm mì chính, hạt nêm và một chút bột canh. Khi nước đã sôi bùng lên thì mình bắt đầu thả giò sống vào. Do không có khách khứa nên mình không cần phải cầu kỳ nặn hình cho đẹp mắt. Mình chỉ cần dùng một chiếc thìa sắn từng miếng và thả vào nồi nước. Mình cứ sắn miếng thật to để tí nữa cắn ngập răng ăn cho đã.
nước sôi trở lại, giò nổi trên mặt nước là giò đã chín rồi. Mình sẽ hớt qua một chút bọt đi để cho nước được trong. Tiếp theo đó, mình sẽ thả phần rau ngót vào. Mình đun 3 đến 4 phút, rau chín là mình sẽ tắt bếp. Như vậy là món canh của mình đã hoàn thành. Mình sẽ múc ra bát và ăn tối. Mời mọi người ăn tối cùng với cả mình nhé. Còn bây giờ thì cảm ơn mọi người đã xem hết video này của mình. Nếu thấy video này của mình hay và thú vị thì hãy nhớ cho mình một lượt like và một lượt đăng ký kênh. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo. Bye bye mọi người.